Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phạt Học. Đây là series Tự do bên trong. Tập 6. Nhận biết trong sáng. Ta thật là gì? Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhìn lại một điều rất quen, nhưng ít khi được đặt câu hỏi. Ta có thực sự là suy nghĩ và cảm xúc của mình không? Theo Sogyal Rinpoche, suy nghĩ chỉ là những hiện tượng đến rời đi. Còn có một điều gì đó lặng lẽ đang nhận biết tất cả. Từ đó, hành trình dẫn ta đến một khái niệm cốt lõi trong Phật Pháp. Bấn tâm hay sự nhận biết trong sáng. Sau khi đặt ra câu hỏi, nếu không phải suy nghĩ và cảm xúc, thì tôi là ai? Sogyal Rinpoche, Lạt Ma Tây Tạng, bậc thầy Phật Pháp, người dành nhiều thập niên giảng dạy con đường tỉnh thức cho đời sống hiện đại, không vội trả lời bằng khái niệm hay định nghĩa. Ông biết rằng, nếu dùng ngôn từ quá trừu tượng, con người sẽ lại biến điều sống động thành một ý niệm mới để bám vào. Vì vậy, ông chọn cách nói rất giản dị, rất đổi. Ông gọi thự đằng nhìn thấy, suy nghĩ và cảm xúc ấy là bận tâm, hay cũng có thể gọi là sự nhận biết trong sáng. Trong tiếng Anh, ông dùng cụm từ ordinary mind, nghĩa là tâm bình thường, hay awareness, nghĩa là sự biết, sự nhận ra. Nhưng ông nhấn mạnh rằng, tên gọi không quan trọng, điều quan trọng là trải nghiệm trực tiếp. Theo Sogyal Rinpoche, bản tâm không phải là thứ gì đó xa xôi, cao siêu hay chỉ dành cho người tu hành. Nó luôn có mặt, ngay trong đời sống thường ngày. Ông nói, bản tâm rất đơn giản. Nó là sự biết đàng hiện diện trước mọi suy nghĩ. Khi một ý nghĩ xuất hiện và ta biết rằng mình đang nghĩ, thì cái biết ấy chính là bản tâm. Khi một cảm xúc dâng lên và ta nhận ra mình đang buồn hay đang lo, thì sự nhận ra đó chính là bản tâm. Nhưng vì quá quen sống trong suy nghĩ, con người thường chỉ chú ý đến nội dung, mà quên mất nền tảng đang biết. Một điều rất quan trọng mà Sogyal Rinpoche làm rõ là bấn tâm không phải là một trạng thái đặc biệt. Nhiều người nghĩ rằng phải an lạc, yên tĩnh, không còn suy nghĩ thì mới chạm được bận tâm. Theo ông, đó là một hiểu lầm lớn. Bận tâm có mặt cả khi tâm đang yên, lẫn khi tâm đang động. Nó không bị ảnh hưởng bởi suy nghĩ tốt hay xấu, cảm xúc dễ chịu hay khó chịu. Sogyal Rinpoche ví bận tâm như mặt gương. Trên gương có thể phản chiếu đủ thứ hình ảnh, nhưng bản chất của gương không bị hình ảnh làm tổn hại. Ông nói, suy nghĩ và cảm xúc giống như những hình ảnh trên gương, nhưng gương thì không bao giờ bị dính vào hình ảnh. Theo Phật Pháp, khi con người không nhận ra bản tâm, họ sẽ sống như thế mình là những gì xuất hiện trong gương. Khi hình ảnh đẹp, họ vui. Khi hình ảnh xấu, họ khổ. Nhưng khi bắt đầu nhận ra nền tảng đang biết, một sự thay đổi rất tinh tế xảy ra. Con người bớt bị cuốn theo nội dung và bắt đầu an trú nhiều hơn trong sự hiện diện. Sogyal Rinpoche nói rằng, bận tâm không cần được tạo ra, cũng không cần phải đạt tới. Nó luôn ở đó, chỉ là con người không quen nhìn về nó. Một điểm ông nhấn mạnh là bận tâm không tách rời cuộc sống thường ngày. Không cần ngồi yên thật lâu, không cần đóng khung mình trong một tư thế đặc biệt. Ngay khi đang đi, đang nói, đang làm việc, nếu có một khoảnh khắc nhận ra mình đang biết, thì khoảnh khắc đó đã có sự tỉnh thức. Sogyal Rinpoche nói rằng, chính vì bận tâm quá gần, quá quen, nên con người lại bỏ qua. Họ tìm kiếm những trải nghiệm đặc biệt, những cảm giác lạ, mà không nhận ra rằng sự bình thường chính là cánh cửa. Trong Phật Pháp, khi con người sống xa rời bận tâm, họ sẽ cảm thấy thiếu an toàn. Bởi vì suy nghĩ và cảm xúc luôn đổi thay, không có điểm tựa. Nhưng khi bắt đầu nương vào sự nhận biết trong sáng, họ dần cảm nhận được một nền tảng vững vàng bên trong. Không phải là sự chắc chắn của hoàn cảnh, mà là sự vững vàng của việc biết mình đang sống. Sogyal Rinpoche nói rằng, khi bạn nhận ra bản tâm, bạn không còn cần phải bám vào suy nghĩ để cảm thấy mình tồn tại. Tập 6 của Tự do bên trong không nhằm giải thích bận tâm cho thật rõ ràng, bởi vì bận tâm không thể bị nắm bắt bằng khái niệm. Nó chỉ có thể được nhận ra qua trải nghiệm trực tiếp. Nhưng có một điều rất quan trọng được gọi mở.
Nếu đã có một sự nhận biết trong sáng luôn hiện diện, nếu suy nghĩ và cảm xúc chỉ là những gì đến rời đi, thì ta không cần phải loại bỏ chúng, cũng không cần phải sửa chữa chúng. Vậy thì, thiền có vai trò gì trong hành trình này? Thiền có phải là để hết suy nghĩ, để tâm trống rỗng, để đạt một trạng thái đặc biệt? Đó chính là điều mà hành trình tự do bên trong sẽ đi vào ở tập tiếp theo. Thiền không phải để hết suy nghĩ. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.